để mà các bạn tạo được caption tự động. Thứ hai là nó tự động thêm những cái hiệu ứng vào cái phần text cho các bạn. Rồi, chào các bạn ha. Thì trong video hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách mà chúng ta sử dụng cái tính năng tạo caption tự động trên CapCut Pilot ha. Thì bình thường ấy, trên CapCut của bạn, các bạn muốn tạo caption thì các bạn bấm vào nút cái tab caption này, sau đó các bạn bấm vào nút Generate. Thì đợi một lúc ấy, thì cái quá trình tạo caption nó hoàn thành. Ở đây thì mình đã tạo caption trước đó rồi nên là nó tạo lại cũng khá là nhanh. Một cái nhược điểm của CapCut khi mà tạo caption thì rất là dễ bị sai chính tả nha các bạn. Nhất là những cái tên riêng hoặc là những cái tên địa danh thì nó rất là dễ bị sai chính tả. Và khi mà khán giả người ta xem, các bạn đăng video lên những cái nền tảng như là YouTube, TikTok ấy, thì khán giả người ta xem cái phụ đề các bạn và người ta thấy là bị sai chính tả và người ta có thể đánh giá không tốt cho cái kênh của bạn. Thì cái lý do mà nó sai ấy, thì CapCut nó không sử dụng cái cơ chế là alignment mà nó chỉ dựa vào cái file audio này thôi để nó generate ra cái phần caption thôi, nên là đôi khi bị sai chính tả đó các bạn. Để mà các bạn tạo được caption tự động, thứ hai là nó tự động thêm những cái hiệu ứng vào cái phần text cho các bạn. Ví dụ như khi mà các bạn tạo caption rồi đúng không, các bạn muốn thêm những cái hiệu ứng cho cái phần text của các bạn này thì các bạn có thể chọn những cái template cũng như là điều chỉnh những cái phần font này, điều chỉnh màu sắc này. Thì cái này các bạn làm CapCut thì cũng đã biết rồi đúng không? Và các bạn có thể thêm những cái hiệu ứng chuyển động cho cái phần caption của mình. Thì để mà làm tự động được trên nhiều cái project khác nhau ấy, để tiết kiệm được cái thời gian này ấy, thì trên CapCut Pilot này, đây trên CapCut Pilot này các bạn chỉ cần chọn những cái project mà các bạn muốn tạo caption và áp dụng những cái hiệu ứng, thì các bạn sau đó các bạn bấm nút Generate thì nó sẽ tạo ra cái phần caption cho bạn. Và ở đây có một cái hay á, là các bạn có thể đính kèm với cái file text của các bạn. Đấy, đính kèm với cái file text của bạn để làm gì? Để khi mà nó tạo caption ấy, nó sẽ dựa vào cái text của các bạn để nó generate ra cái phần caption. Khi mà cái phần phụ đề nó tạo ra rồi ấy, nó sẽ đúng theo cái phần suột text của mình luôn ha, nên là nó sẽ đúng chính tả luôn. Nếu mà các bạn thấy video này hữu ích, hãy cho mình nút like cũng như là đăng ký kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo của mình ha. Nếu mà các bạn có nhu cầu sử dụng ứng dụng, các bạn có thể truy cập vào CapCutPilot.com. Sau đó các bạn bấm vào nút tải xuống này, download ứng dụng và các bạn dùng thử trong 5 ngày các bạn. Thì bây giờ mình sẽ làm mẫu cho các bạn xem ha. Thì đầu tiên mình sẽ tạo vài cái project điển hình đi. Ví dụ mình bấm vào cái nút tạo project mới này. Sau đó mình sẽ kéo những cái thư mục chứa những cái suột này, mình sẽ kéo vào. Rồi, sau đó mình bấm nút import này. Sau đó mình mở lên này. Mở lên thử ha các bạn. Rồi, ở đây là chưa có caption các bạn, chỉ có phần voice thôi. Rồi sau đó nó đã chọn sẵn cho mình rồi. Mình chỉ việc là mình đính cái file text của mình vào này. Ở đây mình lưu ở ổ đĩa. Đây mình đính cái phần file text vào này. File mình này. Ở đây thì các bạn không cần đính file text cũng được, nhưng mà nếu mà không đính file text thì nó sẽ dễ bị sai chính tả các bạn, nên mình phải đính file text luôn. Introvert. Rồi sau đó các bạn mình trước khi mà bấm nút Generate ấy, mình cần phải thiết lập cái phần cấu hình này các bạn. Thứ nhất là về mặt ngôn ngữ này. Nếu mà tất cả những cái dự án của mình làm trên một ngôn ngữ thì các bạn có thể chọn đúng cái ngôn ngữ mình đang làm. Còn nếu mà có nhiều ngôn ngữ ấy, mỗi cái dự án có một ngôn ngữ khác nhau thì các bạn chọn là Auto Detect ha. Ở đây mình để là Auto Detect này. Và trong cái phần cấu hình default này các bạn có thể thiết lập cái cấu hình trước khi mà chúng ta chạy. Ví dụ như cái phần ở đây thì mình giải thích là thứ nhất ấy, là những cái tùy chọn là Auto Adjust Segment này, có nghĩa là nó sẽ tự động điều chỉnh segment, thì cái này mình tích sẵn luôn. Thứ hai là cái phần Auto Remove Special Character này, có nghĩa là nó sẽ tự động xóa những cái ký tự đặc biệt khi mà nó tạo ra caption. Ở đây mình tích luôn ha. Để mình giải thích thì ở đây á, có cái phần là character per line, có nghĩa là cái số ký tự tối đa trên một dòng, trên một cái chuỗi segment các bạn. Ví dụ như mình mở hai caption lên các bạn xem ha. Thì các bạn xem này, mỗi cái dòng như thế này á, là một cái chuỗi phụ đề đó các bạn. Thì một cái chuỗi phụ đề như vậy ấy, này thì nó có số ký tự tối đa của nó là 30 này. Các bạn có thể điều chỉnh tăng lên cũng được ha, hoặc giảm xuống, thường thì mình để tầm khoảng 35. Thứ hai là cái phần short text này.
là cái khoảng tự do mà nó có thể tùy biến được các bạn. Ví dụ như 35 ký tự đúng không? Thì nó có thể xí xó nó ngắn hơn 35 ký tự một chút, đến khoảng tầm 68% của 35 ký tự. Đấy là cái phần shortest này. Có nghĩa là khi mà nó tạo caption này, nó không chỉ là nó gắn cứng cái số ký tự trên một dòng đâu, mà nó còn phải chọn cái điểm cắt nó thích hợp với cái mặt ngữ nghĩa đó các bạn. Nếu mà nó cắt ở một cái điểm nào đó tùy ý ấy, thì khi mà người ta khán giả người ta đọc cái chuỗi phụ đề, người ta sẽ không hiểu cái ý nghĩa của cái đoạn phụ đề nó như thế nào. Nên là các bạn nhìn vào một cái file phụ đề, nó sẽ có chuỗi ngắn, chuỗi dài, thì nó sẽ linh hoạt trong cái khoảng từ 68% cho đến 123% của 35 ký tự này ha. Rồi cái phần max line per segment này có nghĩa là số dòng trên một cái segment. Đấy thì bình thường này, các bạn tạo phụ đề thì nó chỉ tạo một dòng thôi, nghĩa là một dòng như thế này. Nếu mà để các bạn để hai thì nó sẽ mỗi chuỗi phụ đề như thế này, để 2 dòng ha. Rồi trong cái phần language override này thì nó là cái phần mà chúng ta thiết lập những cái trường hợp đặc biệt đấy. Đây, để mình bấm vào nút Add này. Đấy, ví dụ như các bạn làm nhiều cái dự án khác nhau, mỗi cái project có một cái ngôn ngữ khác nhau đúng không? Thì giả sử bạn có một cái ngôn ngữ nào đó mà bạn muốn thiết lập những cái thông số riêng biệt đi, thì các bạn có thể chọn cái ngôn ngữ đó nè. Rồi sau đó bạn điều chỉnh những cái thông số này. Rồi các bạn xếp lại. Thì khi mà cái tool nó chạy, nó gặp những cái dạng ngôn ngữ như thế này, đấy, thì nó sẽ sử dụng cái phần cấu hình theo cái trường hợp đặc biệt này ha. Còn những cái trường hợp chung ấy, thì nó sẽ sử dụng cái cấu hình chung này. Rồi bây giờ mình xếp lại ha. Sau đó mình chọn model này. Model ở đây mình để model space thôi ha. Tại vì mình đã đính kèm cái file text này rồi, nên là mình chỉ cần chọn model space thôi thì nó khá là nhẹ. Còn những cái model về sau này thì nó sẽ nặng hơn, tốc độ nó sẽ chậm hơn, nhưng mà độ chính xác nó sẽ là cao hơn. Rồi cái phần tier này là cái phần số luồng song song này. Đấy, các bạn có thể chỉnh lên, nếu mà máy tính của bạn mạnh ấy, CPU, GPU mạnh ấy, thì các bạn có thể kéo lên là 3, 4 gì đó cũng được. Thì máy này của mình thì nó cũng trung bình thôi, mình để 2 thôi ha. Rồi ở đây mình tích luôn cái phần là delete current caption này. Khi mà nó tạo caption mới ấy, thì nếu mà nó phát hiện trong cái dự án của mình, cái project của mình có cái phần caption cũ, thì nó sẽ xóa caption cũ đi để nó chèn caption mới vào. Rồi bây giờ mình bấm nút generate ha. Thì các bạn chú ý khi mà mình bấm nút generate đầu tiên nếu mà máy tính của bạn chưa có cái model thì nó sẽ hiện lên một cái bảng thông báo để nhắc nhở mình tải cái model về. Thì các bạn đồng ý ha, thì nó sẽ cài model trong khoảng tầm vài phút vậy đó. Ở đây thì mình chạy 2 luồng cùng một lúc nha. Các bạn nếu mà máy tính mạnh thì có thể để 4 luồng, 5 luồng gì đó. Rồi trong quá trình nó chạy thì mình giải thích luôn ha. Ở cái phần panel bên phải này thì là cái phần mà để hiển thị cái kết quả đó các bạn. Khi mà mình tạo caption xong thì nó sẽ hiển thị kết quả ở đây. Và khi mà nó hiển thị kết quả, mình có thể điều chỉnh lại cái độ dài của các dòng này. Rồi thứ hai là mình điều chỉnh lại những cái phần số dòng trên một cái segment này. Khi mà nó tạo caption xong thì nó sẽ tự apply vào trong cái project của mình luôn ha các bạn. Ở đây thì mình làm demo nên là những cái độ dài cái video nó cũng khá là ngắn thôi ha. Thì nói chung là nếu mà máy tính của bạn mạnh thì nó tạo caption nhanh, rất là nhanh. Thì thường một file caption dài khoảng 1 giờ, 1 tiếng đi, thì nó tạo khoảng tầm 60 giây các bạn. Nếu mà máy tính của bạn sử dụng cái card mạnh ấy. Rồi sắp dụng xong rồi không? Mình bấm vào này. Thì ở đây mình có thể bấm nút play để mình nghe. There are things the eyes cannot see, yet they quietly shape the course of our lives. Mysticism does not begin with magic, but with one question: who are we, really? When we look at the sky, we begin to see ourselves within a far greater order. The cards do not decide our fate. They reveal what we have been. Sau khi mà các bạn xem qua, nếu mà các bạn thấy những cái chuỗi phụ đề của mình chưa ưng ý thì các bạn có thể điều chỉnh lại cái số ký tự này, độ dài này ha. Ví dụ mình để lên 45 thì nó hơi dài một xíu, để 40 thôi. Rồi mình có thể điều chỉnh cái độ tùy biến của nó này. Đây các bạn. Thì sau khi mà các bạn ưng ý với cái phụ đề của mình rồi, các bạn có thể bấm nút Apply to Project này. Nó sẽ apply vào trong cái project các bạn đang chọn. Cái này cũng vậy. Đây, apply này. Ở đây các bạn có thể chọn cái tính năng là Clean Special Chart này. Hay là nó xóa những ký tự đặc biệt các bạn. Hoặc là các bạn có thể change case này, lowers này, hoặc là uppercase.
Đấy, mình trở về ban đầu đi ha. Rồi, mà các bạn có thể export một cái file, những cái file RT cũng được này. Đấy, thì mặc định ấy, thì khi mà nó tạo caption thì nó đã import caption vào cái project của mình rồi. Nhưng mà một số trường hợp thì mình muốn xuất ra một cái file phụ đề riêng của mình nữa, thì mình có thể bấm vào nút export này ha. Sau đó các bạn chọn cái đường dẫn này. Đấy, ví dụ như mình chọn đường dẫn này đi. Rồi sau đó bấm export này. Rồi xong mở lên này. Thì các bạn thấy không, những cái file phụ đề nó được xuất ra rồi này. Rồi bây giờ mình mở cái project mình lên xem ha. Đấy, các bạn thấy không, những cái phụ đề nó được chèn vào này. Đấy, những cái phụ đề nó được chèn vào rồi. You Để do bấm not have to change your whole life to become healthier. No. Sometimes it starts with one small habit. Every morning, your body is like a phone that has charged overnight. It needs the right kind of start. Rồi, thì phần tiếp theo ấy, thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách mà chúng ta áp dụng những cái phần style. Thì trước khi mà tìm hiểu cái phần này ấy, thì mình hướng dẫn với các bạn cách sử dụng cái tính năng tạo caption riêng nữa ha. Thì bình thường các bạn tạo caption thì nó sẽ import trực tiếp vào cái caption vào trong cái project của bạn luôn. Thì trong một số trường hợp ấy, các bạn không muốn điều đó, các bạn chỉ muốn tạo caption thôi, thì các bạn qua cái tab là From External File ha. Rồi sau đó các bạn import những cái file audio cũng như là cái file text vào. Ví dụ mình chọn này. Rồi mình chọn hai cái file này đi, đính kèm này. Và mình import thêm hai file nữa. Ok. Sau đó các bạn bấm nút Generate. Đây mình chọn cái model small đi lên ha. Thì cái trường hợp áp dụng ấy là khi các bạn chỉ muốn tạo caption thôi, các bạn không muốn import cái caption đó vào trong cái project của mình ha. Các bạn muốn tạo caption và các bạn muốn export cái caption đó ra thôi thì ok. Ở đây nó cần kêu mình là tải một cái model small này. Bây giờ mình sẽ tải ha. Rồi sau một lúc ấy thì nó đã tạo caption xong rồi ha các bạn. Thì sau khi tạo caption xong, các bạn có thể xem kết quả này. Có thể mình thấy cái độ dài cái chuỗi nó hơi dài một xíu, mình có thể chỉnh ngắn lại này. Ở đây cũng vậy ha. Rồi cái đây thì nó chỉ tạo caption và nó không import vào trong cái project của mình ha. Sau khi mình tạo caption xong ấy, mình muốn import vào trong cái project của mình thì có thể bấm nút Apply to Project này. Lúc này nó sẽ hiện lên cái bảng như thế này, và mình có thể chọn cái project mà mình muốn apply vào. Sau đó các bạn bấm nút Apply to Project ha. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách mà chúng ta áp dụng những cái style caption vào trong cái project của mình ha. Các bạn qua cái tab là Text này. Thì trong cái tab Text này nó có 4 cái tab con. Thứ nhất là tab Basic. Thì tab Basic này nó cũng giống như trong CapCut thôi các bạn. Các bạn mở lên project, các bạn đối chiếu ha. Ví dụ mình chọn một cái caption này. Rồi sau đó mình chọn cái tab Basic này. Đây các bạn thấy không? Những cái phần cấu hình của nó cũng tương tự như là trong CapCut thôi các bạn. Ở đây thì các bạn có thể tự tìm hiểu ha. Ví dụ như các bạn có thiết lập cái phần font này, chọn cái font chữ này. Rồi các bạn có chọn cái phần pattern này, key này, alignment này. Và các bạn có chọn cái phần reset này. Rồi các bạn có thể tích chọn những phần transform. Đấy. Sau đó các bạn bấm nút apply. Nhớ là tắt project trước khi mình apply ha. Rồi xong apply này. Rồi sau mình mở lên mình xem kết quả. You do not have to change your whole life to become healthier. Thì cái style nó sẽ chuyển qua cái màu khác thôi đúng không bạn? Đúng theo những cái gì mình chọn trong đây này. Đấy, ngoài ra các bạn có thể sử dụng template ha. Đấy, effect cũng vậy. Thì những cái tính năng này thì nó cũng giống như trong CapCut thôi các bạn. Này, purple này, effect này. Ví dụ mình chọn một cái effect đi ha. Rồi, nhớ tắt cái project này đi. Rồi, xong rồi apply. Ok, mở lên. You do not have to change your whole life to become healthier. Sometimes it starts with... Đấy. Rồi, còn ở cái tab animation này thì nó cũng trong CapCut cũng vẫn có ha các bạn. Ví dụ mình chọn một cái animation đi. Rồi, animation này đi ha.
apply này. Ok, mở lên này. And Some then he said, people "That's recharge not my in sandwich." silence. It was hilarious. Others Oh my recharge gosh, through I love connection. spending time like this. It really Introversion energizes and me. Ở đây mình có hai cái đoạn audio. Ở đây mình đang dùng cái này. Tắt cái voice này đi. extroversion are not boxes. They are energy patterns. Introverts often process the world Đây, các bạn thấy không? Thì thay vì các bạn áp dụng thủ công trong cấp cách thì các bạn có thể chọn nhiều project cùng lúc này. Sau đó các bạn chọn cái mẫu mà các bạn cần áp dụng. Các bạn tạo caption. Rồi sau đó các bạn muốn apply. Thì nó rất là tiết kiệm thời gian luôn cho các bạn ha. Rồi trong quá trình mà các bạn sử dụng ấy, các bạn có những cái phần cấu hình khác nhau. Ứng với mỗi cái kênh các bạn có một cái cấu hình khác nhau thì các bạn có thể lưu thành một cái reset khác nhau ha. Ví dụ mình đặt là kênh 1 đi. Đấy. Trong cái phần test này cũng vậy, mình cũng phải lưu là những cái reset của mình để lần sau khi mở ứng dụng lên ấy, mình truy cập nhanh vào ha. Kênh 2, ví dụ vậy đi. Ở phần cấu hình này cũng vậy, mình cũng lưu một cái reset đấy ha. Kênh kiến thức đi. Đấy các bạn thấy không? Thì khi mà lần sau ấy, các bạn chỉ cần truy cập nhanh vào trong cái reset của mình thôi, thì nó sẽ restore là cái phần cấu hình mà mình đã thiết lập ha. Rồi thì đấy là những cái cách sử dụng cái tính năng caption. Với cái tính năng này nó sẽ giúp cho các bạn tiết kiệm rất là nhiều thời gian trong cái quá trình mà chúng ta thao tác. Rồi nếu mà các bạn thấy video này hữu ích hãy cho mình nút like cũng như là đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo ha. Các bạn có thể truy cập vào CapCutPilot.com và download phần mềm về sử dụng miễn phí 5 ngày ha các bạn. Chào các bạn.